góc nữa của cái hình tròn. Đây là nơi một trong những nơi mình thích nhất. Còn đây là cái khúc mà đó, cho các bạn thấy, đây là cái khúc này của hình tròn này. Đây là cái khúc mà Cá Tư Đô thắng nhích cái bắn sâu lên, quá tuyệt vời. Đó, đây là khúc mà Cá Tư Đô thắng thôi là nhích cả cái bánh sao lên đó tới đây, vòng qua cái ôm cua này rồi chạy tới. Wow, mình không ngờ là mình đang có cơ hội đi trên đường đua MotoGP của thế giới đó. Máy còn có 1% thôi, các bạn hãy cầu mong là nó đừng có hết pin trong lúc mà mình đang quay nha. Wow, trời ơi, có cơ hội được nhìn cái đường đua. Wow, nhìn kìa. Wow, tuyệt quá. Ở bên ngoài đời nó bóng nó sáng quá nên mình cũng khó mà canh được. Wow, tuyệt lắm các bạn ạ. Mình đang có cơ hội để được nhìn nè, tuyệt lắm, tuyệt lắm. Đây là các cột mốc, còn có 50 m nữa, thường là tới 250, 200, 100, 150, xong tới 50 nữa là hết. Có được đùa tuyệt chưa.